Đường đua khốc liệt, bảng xếp hạng 10 siêu phẩm quốc mạng đỉnh cao nhất nửa đầu năm 2026. Bạn không hề nghe lầm đâu, siêu bom tấn Mục Thần Ký, được đầu tư khủng nhất lịch sử Bibli lại ngậm ngùi xếp xó ở vị trí top 8. Tượng đài tu tiên vạn người mê, ông Hoàng 3D phàm nhân tu tiên cũng bất ngờ bị hất văng khỏi top 3, chỉ dừng chân ở vị trí top 4 đầy tiếc nuối. Vậy thì quái vật tàn bạo nào đã đủ sức đè bẹp những cái tên sừng sỏ này, thống trị cuộc đua tàn khốc và chiếm trệ trên ngôi vương hot nhất nửa đầu năm 2026? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút Pro. Hôm nay, những con số thống kê biết nói sẽ bóc trần toàn bộ sự thật, liệu các vị vua già kỳ cựu có giữ vững được ngai vàng hay sẽ bị những hắc mã thế hệ mới đè bẹp không thương tiếc. Đừng rời mắt khỏi màn hình, hãy thả ngay dự đoán cho ngôi vị quán quân xuống thanh bình luận để xem nhãn quang của bạn có trùng khớp với số liệu thống kê thực tế không nhé. Và không để các bạn phải chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng mở bát bảng xếp hạng hôm nay với vị trí top 10, Quang Âm Chi Ngoại cùng con số khởi điểm đầy ấn tượng, 180 triệu lượt xem. Có thể nói, đây chính là hắc mã điên rồ nhất của làng hoạt hình Trung Quốc nửa đầu năm nay. Ngay khi vừa ra mắt, tân binh này đã bứt phá với tốc độ tên lửa trên nền tảng Tencent Video nhờ vào phần chuyển thể cực kỳ chắc tay từ siêu phẩm cùng tên của đại thần Nhĩ Căn. Sức hút của bộ phim nằm ở đâu? Đó chính là bối cảnh tu tiên thời hậu tận thế siêu độc lạ, kết hợp cùng phần nhìn ao trình tuyệt đối so với các đối thủ cùng thời kỳ. Bạn không nghe nhầm đâu, chỉ riêng hiệu ứng kỹ năng của thời kỳ trúc cơ trong phim thôi đã đủ sức thổi bay cả dàn đại lão Nguyên Anh ở các tác phẩm khác rồi. Những phân cảnh cháy vé như Hứa Thanh huyết tẩy Kim Cang Tông hay gần đây nhất là hình thái mới ngầu lòi của đội trưởng trái cây đã liên tục tạo bão tạt sườn khắp các diễn đàn. Tin tôi đi, nếu giai đoạn sau nhà sản xuất vẫn giữ vững phong độ đốt tiền đỉnh cao này, vị trí của Hứa Thanh chắc chắn sẽ còn tiến xa hơn nữa. Tạm biệt chú hắc mã đầy tiềm năng, chúng ta sẽ cùng bước sang vị trí top 9, Tuyệt Thế Đường Môn, bộ phim đang sở hữu 220 triệu lượt xem bất chấp mọi dòng bão dư luận. Đúng vậy, đây chính là kẻ kế thừa đầy tranh cãi, dù liên tục hứng chịu gạch đá từ cộng đồng mạng vì cốt truyện bị cho là sụp đổ tam quan, nhưng không thể phủ nhận bản lĩnh của một siêu IP quốc dân thừa hưởng tệp fan khổng lồ từ dòng máu Đấu La Đại Lục. Người ta vẫn thường nói lạc đà gầy vẫn lớn hơn ngựa, và bộ phim này chính là minh chứng rõ nhất khi luôn duy trì vị trí vững chắc trong top 10 bảng xếp hạng nhiệt độ ngày của Tencent. Hơn nữa, đội ngũ sản xuất cũng cực kỳ quái chiêu khi nắm thóc khán giả, cứ hễ thấy nhiệt độ có dấu hiệu hạ nhiệt là lập tức tung bài tẩy Đường Tam và Tiểu Vũ ra sân để kéo rating, muốn ghét, muốn chê, nhưng bạn vẫn phải tò mò bấm vào xem đúng không nào? Thế nhưng, như mình đã tiết lộ ở phần mở đầu, một siêu phẩm được kỳ vọng cực kỳ lớn như top 8, Mục Thần Ký với 290 triệu lượt xem lại mang đến cho chúng ta một nỗi tiếc nuối vô hạn. Từng được Bibli đầu tư kinh phí lớn nhất giai đoạn đầu năm, tác phẩm này được kỳ vọng sẽ gánh vác ngọn cờ lớn thay thế cho phàm nhân tu tiên khi tạm nghỉ. Nhưng thực tế sau khi lên sóng lại giống như một gáo nước lạnh dội thẳng vào người hâm mộ. Phải thừa nhận, kỹ xảo và mỹ thuật của Mục Thần Ký thuộc hàng đỉnh chóp không góc chết, thế nhưng cốt truyện lại chính là gót chân Achilles chí mạng. Tuyến phụ lê thê, tuyến chính rùa bò, cộng thêm hệ thống cảnh giới và lực chiến loạn cào cào, khiến những người mới nhập hố chỉ biết khóc thét vì không phân biệt nổi ai mạnh ai yếu. Hy vọng rằng nhà sản xuất sẽ sớm tỉnh ngộ để đưa bom tấn này trở lại đúng quỹ đạo của nó. Tạm gác lại nỗi tiếc nuối đó, hãy cùng đến với một thái cực hoàn toàn khác ở vị trí top 7, Thôn Phệ Tinh Không, kẻ đang nắm giữ 320 triệu lượt xem. Nếu bạn muốn tìm một bộ phim để giải trí, để đạ cái nư thì đây chính là đỉnh cao của thể loại sảng văn. Nhịp phim nhanh như điện xẹt, cao trào dồn dập không cho người xem thở và hình tượng đại ác bá La Phong ngầu lòi chưa từng làm fan thất vọng. Đặc biệt, phiên bản điện ảnh vừa qua đã châm ngòi trong một cơn bão truyền thông, kéo về lượng tương tác khổng lồ. Tuy nhiên, điểm trừ duy nhất khiến phim chưa thể bứt phá cao hơn là việc lạm dụng AI quá đà, làm cho nhiều khung hình trông khá sượng chân. Biết là đội ngũ sản xuất đang bị ép tiến độ ra tập mới, nhưng xin hãy trau chuốt hơn để bữa tiệc thị giác này được trọn vẹn nhé. Tiếp nối bảng xếp hạng, chúng ta cùng hướng mắt về vị trí top 6, Thế Giới Hoàn Mỹ với 360 triệu lượt xem. Đây chính là bản lĩnh của một vị vua già, từng đạt mốc 1.69 tỷ lượt xem tích lũy trong năm trước đó trên Tencent. Hành trình cô độc của Hoàng Thiên Đế Thạch Hạo đã nuôi dưỡng cảm xúc của hàng triệu khán giả qua 5 tháng phát sóng không ngừng nghỉ. Nhưng ngừng già thì cũng đến lúc phải mỏi gối. Nửa đầu năm nay, phim bắt đầu lộ rõ dấu hiệu hụt hơi với công thức combat dập khuôn, hiệu ứng nổ tung trời, nhưng cốt truyện rỗng tuếch, còn các nhân vật phụ thì bị biến thành những công cụ không hồn. Người hâm mộ vẫn yêu Thạch Hạo, nhưng đã đến lúc Thế Giới Hoàn Mỹ cần một cuộc cách mạng kịch bản thực sự rồi. Dẫu biết gừng già thì cay, nhưng làng Đông Hua năm nay lại chào đón một vị thần phong mới nổi cực kỳ hung hãn. Không ai khác, đó chính là top 5, Thương Nguyên Đồ với 390 triệu lượt xem. Át chủ bài của nhà Youku đã chứng minh thế nào là đẳng cấp khi là tác phẩm đầu tiên trong lịch sử nền tảng này phá mốc 9.000 điểm nhiệt độ mảng hoạt hình cùng hơn 5 triệu người theo dõi sát sao. Chàng tân binh này tự tạo lối đi riêng bằng phong cách mỹ thuật cổ phong đẹp đến nghẹt thở. Những màn combat đối đầu trực diện cực kỳ mãn nhãn sẵn sàng và sưng mặt các tiền bối kỳ cựu. Đặc biệt là tập phim thứ 17 của phần 2 đã gây sốt toàn mạng khi thực hiện thử thách không lời thoại, chỉ dùng 300 cảnh kỹ xảo siêu nặng. Sức nặng của tinh thần bảo vệ chúng sinh, quyết chiến yêu tộc được đẩy lên đỉnh điểm. Tin tôi đi, nếu bộ này chịu lên sóng sớm hơn vài tháng, vị trí top 1 khó thoát khỏi tay nó. Bứt phá ngoạn mục là thế, nhưng Thương Nguyên Đồ vẫn phải ngậm ngùi nhường bước cho ông Hoàng mà mình vừa nhắc tới ở đầu video. Top 4, Phàm Nhân Tu Tiên với 480 triệu lượt xem.
Nhiều người sẽ hỏi, phàm nhân đỉnh thế, ngày nào cũng được ca ngợi là đỉnh cao tu tiên mà sao không vào nổi top 3. Nên nhớ rằng Hàn Lập đã bế quan tu luyện, ngừng cập nhật suốt hơn nửa năm trời để chuẩn bị cho phần mới. Ấy thế mà chỉ bằng lượng view xem đi xem lại của fan phim vẫn nhẹ nhàng bỏ túi gần nửa tỷ lượt xem. Hiện đang đứng đầu bảng xếp hạng phát sóng năm của Bibli với con số kỷ lục 2.61 tỷ lượt xem tích lũy. Thử hỏi khi gã khổng lồ này chính thức tái xuất, giang hồ sẽ còn rung chuyển đến mức nào? Đố bạn đoán thử xem lượt xem tuần đầu tiên ngày trở lại của phàm nhân sẽ là bao nhiêu? Hãy comment ngay bên dưới nhé! Và ngay bây giờ, đấu trường của chúng ta sẽ thực sự bùng nổ khi bước vào top 3, nơi ngự trị của những vị thần đích thực. Mở bát cho nhóm dẫn đầu không ai khác ngoài đấu phá thương khung với con số khổng lồ 630 triệu lượt xem. Vị trí này hoàn toàn xứng đáng với sự lột xác ngoạn mục của đấu phá trong thời gian gần đây. Đạt mốc 2.01 tỷ lượt xem tích lũy năm trên Tencent, bộ phim khẳng định sức sống bền bỉ của một IP võng văn đời đầu. Kỹ xảo được mài giũa sắc lẹm, từng khung hình đều nặc mùi tiền và đặc biệt, hình thái hủy diệt hỏa thể của Tiêu Viêm thực sự đã mang lại cảm giác kinh diễm tột độ sau bao năm chờ đợi. Đúng là huyền thoại, chỉ cần chịu chi tiền và đầu tư nghiêm túc, Tiêu Viêm lập tức lấy lại vị thế độc tôn. Đấu phá đã đỉnh như vậy, thế nhưng vị trí Á quân của bảng xếp hạng hôm nay lại gọi tên một tuyệt tác tu tiên thế hệ mới. Xin chúc mừng top 2 Kiếm Lai với con số đáng kinh ngạc 680 triệu lượt xem. Đây chính là bộ phim thiết lập nên những kỷ lục vô tiền khoáng hậu tại Tencent Video với 8.91 triệu lượt đặt trước. Ngay khi lên sóng, phim chỉ mất đúng 16 phút để chạm mốc 20.000 điểm nhiệt độ và cán mốc 25.000 điểm chỉ sau 11 giờ, trở thành bộ hoạt hình phá kỷ lục nhiệt độ nhanh nhất lịch sử nền tảng, nhận về cơn mưa điểm ngọt ngào 9.8/10 từ khán giả. Không chỉ có combat, Kiếm Lai hấp hồn người xem nhờ lồng ghép hoàn hảo đạo nghĩa, tình người và những triết lý nhân sinh sâu sắc. Điểm sáng lớn nhất là dàn nhân vật phụ được khắc họa vô cùng đa chiều, ai cũng có câu chuyện và hào quang của riêng mình. Dù vẫn còn điểm chê nhẹ ở việc trùng lặp gương mặt khi dựng hình, nhưng một chút vết sức nhỏ này không thể che mờ vầng hào quang rực rỡ của vị Á quân. Và cuối cùng, thời khắc định mệnh đã tới, kẻ nào đủ sức đè bẹp siêu phẩm Kiếm Lai để chễm trệ trên ngai vàng top 1 với một khoảng cách hoàn toàn đứt đoạn. Không ai khác, đó chính là Tiên Nghịch, kẻ thống trị tàn bạo với con số hủy diệt 820 triệu lượt xem. Nói về độ càn quét thì Tiên Nghịch chính là một con quái vật không có đối thủ. Ông chọn 2.41 tỷ lượt xem tích lũy năm trên Tencent, chiếm tới hơn 11% thị phần phát sóng toàn mạng. Theo số liệu từ Yunhee, lực đè của Vương Lâm đối với các đối thủ là tuyệt đối. Chỉ số nhiệt độ luôn ổn định trên mức 23.000 điểm, bản điện ảnh sắp ra mắt cũng dễ dàng bỏ túi hơn 3 triệu lượt hẹn trước. Hành trình nghịch thiên cải mệnh sát phạt quyết đoán, không thánh mẫu, không dườm già của Vương Lâm đã đánh trúng long mạch của khán giả. Dù tranh cãi trên mạng vẫn nổ ra, nhưng những con số biết nói đã chứng minh tất cả. Trên đời làm gì có tác phẩm 10 phân vẹn 10, chỉ cần chiều lòng và phục vụ tốt cho tệp fan ruột của mình, Vương Lâm đã là kẻ chiến thắng tuyệt đối. Các bạn thân mến, nhìn lại cả 10 siêu phẩm ngày hôm nay, mỗi tác phẩm đều mang một màu sắc và phong cách rất riêng. Có câu chuyện lội ngược dòng đầy nhiệt huyết, có tu tiên hắc ám tàn khốc, có nam chính đa mưu túc trí và có cả những phản diện ra tay tàn bạo. Sự đa dạng và chất lượng ngày một nâng cao này chính là thứ đang vực dậy thời kỳ hoàng kim của hoạt hình Trung Quốc. Còn bạn thì sao? Đâu mới là chân ái thực sự trong lòng bạn? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận để chúng ta cùng bàn luận nhé! Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bảng xếp hạng cực nóng tiếp theo.